sinh nữ đẹp tựa chuyện tình hai chúng ta. Xin chào quý vị các bạn. Cảm ơn quý vị và bạn đã quay trở lại với kênh Bà Hùng Audio. Phía trước màn hình chúng ta có một nút đăng ký màu đỏ. Anh em vui lòng nhấn vào nút đăng ký để theo dõi kênh và sẽ luôn nhận được nhanh nhất, sớm nhất những video clip mới nhất do Bà Hùng Audio thực hiện. Clip lần này giới thiệu với anh em một bộ CD gồm 6 đĩa của danh ca Chế Linh. Đĩa CD Sài Gòn tái bản 100.000 đồng một CD. Anh em nào mua chọn bộ 6 đĩa CD em sẽ bao ship toàn quốc. Mọi nhu cầu về đĩa CD anh em vui lòng nhắn tin qua Zalo hoặc gọi điện theo số điện thoại 0976 262 263. Anh em lưu ý nhé, do số này và số thiết bị âm thanh hơi giống nhau nên anh em lưu ý liên hệ cho chuẩn 0976 262 263. Xin cảm ơn anh em. Bộ 6 đĩa CD của danh ca Chế Linh. Chúng ta đang nghe bài Hoa Trinh Nữ. Hoa Trinh Nữ của album The Best of Chế Linh có tên là Hoa Trinh Nữ. CD này thì gồm 10 bài hát. Bài 1 Hoa Trinh Nữ, 2 Biển Mặn, 3 Đồi Thông Hai Mộ, 4 Người Yêu Cô Đơn, 5 Nhà Anh Nhà Em, 6 Trúc Đào, 7 Lan Và Điệp, 8 Nhật Ký Đời Tôi, 9 Định Mệnh, 10 Chuyện Ba Mùa Mưa. CD này của Trung Tâm Làng Văn phát hành và được tái bản tại Sài Gòn, giá là 100.000 đồng một CD. CD số 2 có tựa đề là Tiếng Hát Chế Linh, Người Nhập Cuộc 83. CD này cũng của Trung Tâm Làng Văn, gồm 12 bài hát. 1 Người Nhập Cuộc, 2 Người Về Đơn Vị Mới, 3 Xin Đừng Yêu Tôi, 4 Bông Cỏ May, 5 Giữa Lòng Đất Mẹ, 6 Xin Tuổi Tròn Nổi Loạn, 7 Nhận Diện Thời Gian, 8 Cô Láng Giềng, 9 Đêm Trên Đỉnh Sầu, 10 Những Con Đường Phố Thị, 11 Đêm Buồn Phố Thị, 12 Dã Từ Vũ Khí. CD số 3 là CD có tựa đề Thói Đời. CD này thì gồm đây là bao nhiêu bài đây? Các bài sau: 1 Trên Bốn Vùng Chiến Thuật, 2 Thành Phố Buồn, 3 Chuyện Chúng Mình, 4 Mùa Thu Trong Mưa, 5 Sao Đổi Ngôi, 6 Lần Đầu Cũng Là Lần Cuối, 7 Thói Đời, 8 Buồn Tàn Thu, 9 Đôi Ngả Chia Ly, 10 Thương Hận, 11 Xin Vẫy Tay Chào, 12 Con Đường Mang Tên Em. CD số 4 có tựa đề là 24 Giờ Phép. CD này quá quen thuộc rồi đúng không ạ? 1 Nửa Đêm Thương Nhớ, 2 Giọt Lệ Đài Trang, 3 Nỗi Buồn Hoa Phượng, 4 9 Tháng Quân Trường, 5 Bóng Nhỏ Được Chiều, 6 24 Giờ Phép, 7 Thương Hận, 8 Đường Về Khuya, 9 Thành Phố Buồn, 10 Không Còn Nhớ Người. CD số 5 có tựa đề Hoa Sứ Nhà Nàng. CD này gồm 10 bài hát: 1 Giọt Lệ Đài Trang, 2 Áo Em Chưa Mặc Một Lần, 3 Dòng Nhận Cưới, Vòng Nhận Cưới em xin lỗi, 4 Nói Với Người Tình, 5 Hoa Sứ Nhà Nàng, 6 Đêm Buồn Tình Lẻ, 7 Hai Đứa Giận Nhau, 8 Hương Tình Cũ, 9 Căn Nhà Màu Tím, 10 Áo Đẹp Nàng Dâu. CD số 6 có tựa đề là Nụ Cười Chua Cay. CD này thì gồm 10 bài hát, có hát cùng chị Hương Lan và Thanh Tuyệt. 1 Một Loài Chim Biển, 2 Linh Hồn Tượng Đá, 3 Sao Anh Lỗi Hẹn, 4 Một Lần Hiện Diện, 5 Nếu Một Ngày, 6 Nghìn Thu Vĩnh Biệt, 7 Trong Tầm Mắt Đời, 8 Một Lần Giang Dở, 9 Ga Chiều Phố Nhỏ, 10 Một Chuyến Xe Hoa. Trên đây là chọn bộ 6 đĩa CD tái bản Sài Gòn, giá 100.000 đồng một CD. Anh em nào mua chọn bộ 6 đĩa CD bao ship toàn quốc. Xin cảm ơn anh em.